12 năm trước, anh trai mình đã đi sang Mỹ học lớp 12 theo chương trình giao lưu văn hóa. Và kể từ khi đó, một hạt giống ước mơ du học cũng đã được gieo trong tâm hồn non nớt của cô bé 8 tuổi. 8 năm sau, hạt giống đó đã nảy mầm và đơm hoa, báo hiệu cho bước đầu chạm tay đến giấc mơ du học của mình. Mình bước theo con đường của anh trai mình và đi trao đổi văn hóa từ năm lớp 11 tại Mỹ. Kế hoạch là mình sẽ học một năm exchange tại Mỹ và năm lớp 12 sẽ đi học một trường tư cấp 3 nào đó tại đây để rồi lấy bằng tốt nghiệp và apply thẳng vào đại học luôn. Vậy nhưng, trong thời gian ở Mỹ, mình đã có một cú bẻ lái đi vào lòng đất và chuyển hướng tiếp tục đi trao đổi tại Pháp năm lớp 12, hy sinh bằng tốt nghiệp phổ thông, hồ sơ đẹp và thời gian bên gia đình. Tuy nhiên, liệu mình có thực sự ngu ngốc khi chọn con đường này không? Con đường trao đổi văn hóa này là gì? Và lý do gì khiến mình liều lĩnh bỏ con đường an toàn và đi trao đổi 2 năm liên tiếp? Tập 2 trong series Du học không khó sẽ là tổng hợp những câu trả lời cho những thắc mắc xoay quanh chương trình này. Ok, đừng chần chừ gì nữa, hãy cùng mình đi giải đáp những câu hỏi thôi nhé! J'aime sentir la musique. Je peux sentir le jazz, ça me fait quelque chose. Et la musique classique, ça vous fait quelque chose? Exactement, la musique classique. Ok, vậy chương trình trao đổi giao lưu văn hóa là gì? Cultural Exchange High School Program là chương trình trao đổi giao lưu văn hóa dành cho các học sinh cấp 3 tại nhiều nước trên thế giới. Sứ mệnh của chương trình đó là giúp các học sinh phát triển toàn diện, trau dồi kiến thức và trở thành một công dân toàn cầu. Sau video vừa rồi thì mình có nhận được rất nhiều câu hỏi từ các bạn cũng như là các phụ huynh hỏi về cái chương trình này. Vậy thì sau đây mình sẽ trả lời tất cả những cái thắc mắc cũng như là những câu hỏi mà mọi người đã gửi cho mình trong vòng thời gian vừa qua nhé. Exactement, la musique classique c'est pour la tête un peu. Chương trình giao lưu văn hóa này thì thường là được bảo trợ bởi chính phủ về mặt pháp lý. Và vì vậy cho nên các học sinh thường là sẽ được sắp xếp vào học những trường công và ở với những gia đình host. Và cũng vì điều này cho nên là các bạn sẽ không phải trả tiền học phí cũng như là trả tiền ăn ở. Tuy nhiên các bạn vẫn phải đóng một khoản phí. Mình không biết dịch ra sao cả. Tuy nhiên là sau đây mình sẽ giải thích cho các bạn rằng là cái phí hoạt động này các bạn sẽ sử dụng vào việc gì nhé. Ok, đầu tiên thì khi mà các bạn tham gia chương trình giao lưu văn hóa sẽ có những cái buổi định hướng diễn ra trước khi bạn đi, trong khi bạn đi và thậm chí là sau khi bạn đã hoàn thành chương trình rồi. Mục đích của những buổi định hướng này là để giúp các bạn có một cái trải nghiệm tốt nhất và giúp các bạn chuẩn bị cũng như là giải đáp những cái thắc mắc hoặc là những cái vấn đề xảy ra trong cái quá trình bạn đi trao đổi. Cái khoản phí mà các bạn đóng này thì sẽ được dùng để chi trả cho chi phí gì mà sẽ diễn ra trong những cái buổi định hướng này. Giống như là khi mình ở bên Mỹ và bên Pháp thì có một điểm chung của cả hai nước, đó chính là mình sẽ có 3 cái buổi định hướng trong vòng năm học và một buổi định hướng trước khi mình đi, một buổi định hướng sau khi mình trở về nước. Tuy nhiên bên Pháp thì có một điều đặc biệt hơn, đó chính là mình có một khóa camping trong vòng 3 ngày định hướng trước khi mà mình được thả về với gia đình nhà host. Khoản phí mà mình đóng sẽ được sử dụng để mà chi trả cho tất cả những cái buổi định hướng này mà mình tham gia. Lý do thứ hai đó chính là những cái chương trình này do là được bảo trợ của chính phủ để mà các bạn có thể học được ở những trường công, cho nên là chỉ có một số cái tổ chức nhất định trên toàn thế giới có thể cung cấp cho bạn cái chương trình này. Và đa phần những cái tổ chức này sẽ là tổ chức phi lợi nhuận. Tuy nhiên cho dù họ có là phi lợi nhuận đi chăng nữa thì cũng vẫn sẽ phải có những người điều hành và quản lý giúp cho những cái tổ chức này hoạt động được. Và cái số tiền mà bạn đóng học phí sẽ được dùng để chi trả cho những người mà họ làm full time để mà giúp cho cái tổ chức này hoạt động. Thứ ba thì tùy vào các nước, cái số tiền này cũng sẽ bao gồm vé máy bay hoặc là chi phí đi lại cho bạn để mà bạn đi trao đổi văn hóa. Tuy nhiên là không phải là đất nước nào cũng có bao gồm cái này nha. Và cái số tiền mà bạn phải đóng thì nó cũng sẽ đa dạng tùy trên là cái đất nước nào bạn đi. Ví dụ như là cái năm mình đi bên Mỹ thì mình phải đóng là 10.000. Tuy nhiên ngay sau đó năm tiếp theo mình đi sang bên Pháp thì mình phải đóng là 12.000. Cái số tiền này nó khác nhau bởi vì như mình cũng vừa nói á, là ở bên Pháp thì họ có nhiều cái chương trình định hướng hơn, cho nên là cái số tiền nó cũng có thể sẽ cao hơn một chút. Đa phần thì nó sẽ dao động từ 8.000 cho đến 14.000 trên một năm. Và đương nhiên rồi, khi mà mình đưa ra một cái quyết định đi du học thì nó là một quyết định rất là lớn. Bản thân mình cũng như là tất cả mọi người cũng sẽ đặt ra một câu hỏi, đó chính là tại sao mình lại đi theo con đường này? Và sau đây mình sẽ đưa ra cho các bạn một số các lý do mà vì sao bản thân mình đã quyết định chọn theo con đường du học này ấy. Exactement, la musique classique c'est pour la tête un peu. Et le jazz. Lý do đầu tiên, nếu như các bạn biết mình hoặc là đã xem những cái video trước đây của mình thì sẽ chú ý rằng mình là một con người rất là thích tìm tòi và khám phá. Không phải về mặt sách vở mà là về mặt trải nghiệm. Mình rất chú trọng vào trải nghiệm sống
Bởi vì đối với mình, đây là cốt lõi để đưa bạn đến một thành công thực sự. Chương trình trao đổi văn hóa đối với mình là một cơ hội ngàn vàng để giúp mình hoàn thiện bản thân hơn. Chỉ nội việc sống với một gia đình hoàn toàn khác về tiếng nói, về bề ngoài, về giá trị văn hóa đã giúp mình phát triển hơn rất nhiều về cái nhìn cũng như là cách suy nghĩ rồi. Chưa kể đến việc là mình được đi học với tất cả những cái bạn ở một đất nước khác và mình có thể học hỏi được thêm rất nhiều về cách các bạn ấy sống, cách các bạn ấy suy nghĩ cũng như là cái giá trị mà các bạn ấy tin tưởng. Thì mình tin rằng đây là một cơ hội rất là quý giá để mà mình có thể phát triển bản thân toàn diện. Lý do thứ hai, và mình nghĩ đây cũng là một lý do rất là lớn để nhiều bạn, trong đó có cả mình, để chọn đi theo con đường này, đó chính là chi phí rất là rẻ. Nếu như các bạn lên mạng tìm hiểu thì sẽ thấy rằng là đây là một trong số rất ít chương trình mà có thể cho các bạn một cái chi phí học rẻ như vậy mà không cần qua học bổng nào cả. Lý do thứ ba, một cơ hội tuyệt vời để các bạn có thể phát triển được khả năng ngoại ngữ của mình. Việc sống với một gia đình bản địa và học ở trường công thì là một cơ hội tuyệt vời để các bạn có thể phát triển được khả năng ngoại ngữ của mình. Lý do thứ ba, năm trao đổi giao lưu văn hóa này là một bước đệm rất là quan trọng trước khi bạn đi vào đại học. Cũng giống như cái việc mà mình khuyên các bạn nên đi cao đẳng cộng đồng, đó là nó sẽ cho các bạn một cái nhìn tổng quát hơn về cái môi trường học cũng như là về cái cuộc sống bên nước ngoài trước khi mà bạn quyết định rằng là mình có phù hợp với cái đất nước này không, hoặc là bản thân mình đã chuẩn bị đủ để mà mình đi du học hay chưa. Bên cạnh đó thì trong cái resume của bạn khi mà bạn apply vào đại học, bạn nói rằng là bạn đi trao đổi giao lưu văn hóa thì họ cũng đánh giá rất là cao, bởi vì các trường đại học bên Mỹ họ rất là quan trọng vào sự đa dạng văn hóa của bạn. Cho nên là cho dù bạn có đi trao đổi văn hóa ở cái đất nước mà bạn đi học đại học đi chăng nữa thì họ cũng vẫn đánh giá rất là cao, bởi vì bạn thực sự đã đưa bạn ra khỏi cái vùng an toàn và bạn đã thực sự bước vào một cái môi trường rất là mới để mà trau dồi kiến thức bản thân hơn. Thì những cái nhà tuyển sinh họ cũng rất là đánh giá cao cái vấn đề này. Câu hỏi tiếp theo mà mình thấy rất nhiều bạn hỏi và cũng là một cái điều mình nghĩ là các bạn nên biết khi mà cân nhắc đi theo chương trình này, đó chính là những cái yêu cầu cũng như là những cái hồ sơ cần chuẩn bị để đi giao lưu văn hóa là gì. La musique classique c'est pour la tête un peu. Et le jazz. Đầu tiên đó chính là độ tuổi. Do đây là một chương trình giao lưu văn hóa bậc phổ thông cho nên họ sẽ có giới hạn mức độ tuổi mà bạn có thể đi được. Và cái độ tuổi giới hạn sẽ là từ 14 cho đến 18 tuổi. Tương ứng là các bạn sẽ tầm khoảng từ lớp 9 cho đến lớp 12. Yêu cầu thứ hai đó chính là về chứng chỉ ngoại ngữ. Tùy vào các quốc gia mà họ sẽ yêu cầu là bạn có cần bắt buộc phải có cái chứng chỉ ngoại ngữ của nước đó hay không. Nhưng mà đa phần là họ sẽ yêu cầu bạn có một cái chứng chỉ gì đấy của tiếng Anh. Theo như tổ chức mà mình đi thì cái chương trình họ không có yêu cầu mình phải có IELTS để mà mình đi Mỹ hay đi Pháp cả. Tuy nhiên họ sẽ yêu cầu mình làm một bài thi gọi là LTIS. Mình sẽ phải đạt ít nhất là 212 điểm, tương ứng là rơi vào khoảng 4.5 hoặc là 5.0 IELTS gì đấy. Nói chung là cũng không quá khó. Tuy nhiên lúc mình đi Pháp thì họ lại không yêu cầu mình có bất cứ một bằng tiếng Pháp nào cả, mà họ cũng chỉ yêu cầu là mình phải có ngừng đó điểm của LTIS. Bởi vì một lần nữa thì cái chương trình này mục đích là để giúp bạn trau dồi kiến thức về mặt ngoại ngữ của mình, cho nên là họ sẽ không bắt bạn là có một cái khả năng ngoại ngữ nó quá là siêu nhiên cả. Thì các bạn không nên quá là stress out hoặc là quá là lo lắng về vấn đề này nhé. Tiếp theo là các bạn cần phải chuẩn bị thư motivation. Trong cái thư này thì các bạn sẽ nói rằng là lý do vì sao mà mình lại có động lực để mà mình đi trao đổi văn hóa, vì sao mình lại rất là muốn khám phá cái đất nước đấy. Thì đây sẽ là một cái bức thư để mà họ đánh giá rằng là bạn liệu có phù hợp với cái chương trình hay không. Tiếp theo đó là các bạn cần phải làm một cái thư giới thiệu về bản thân mình. Thư này thì sẽ có mục đích là để giúp cho cái gia đình nuôi của bạn họ có thể đọc qua được cái thông tin của bạn. Họ sẽ có những cái file về ảnh của bạn nè, về hồ sơ cá nhân của bạn, và sẽ có cái thư giới thiệu này để mà họ có thể tìm hiểu bạn nhiều hơn trước khi mà họ đưa ra quyết định rằng là họ có muốn nhận nuôi bạn hay không. Thì đó sẽ là những cái yêu cầu trước khi mà bạn được quyết định rằng là bạn đã đạt tiêu chuẩn để mà tham gia chương trình hay chưa. Và sau khi mà các bạn đã được chấp nhận vào trong chương trình thì mọi người ở trong tổ chức sẽ giúp bạn để mà làm hồ sơ xin visa. Visa của chương trình giao lưu văn hóa sẽ là visa J1. Visa này thì sẽ chỉ cho bạn gia hạn trong vòng 12 tháng ở bên cái đất nước đó, và sau 12 tháng thì bạn sẽ phải trở về nước. Sau khi mà hồ sơ đã xong xuôi rồi, nhận được visa rồi và tìm được gia đình nhà host rồi, thì việc còn lại là chuẩn bị một tinh thần lạc quan, vui tươi và tự tin cho năm học trao đổi sắp tới của bạn thôi. Ok, vậy thì video vừa rồi là những chia sẻ của mình về chương trình giao lưu văn hóa. Mình mong là video lần này đã đưa cho các bạn một con đường du học mới và truyền cảm hứng cho các bạn để các bạn có thể tiếp tục theo đuổi đam mê du học của mình. Và nếu mà các bạn muốn tìm hiểu thêm nhiều con đường du học khác mà không nhiều người chia sẻ thì nhớ like và subscribe kênh của mình. Mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về những cái con đường đi du học cũng như là những cái mẹo để giúp các bạn có thể chạm tay được đến ước mơ du học của mình một cách dễ dàng hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình và nhớ đón xem video tiếp theo khi mình chia sẻ về định hướng ngành học tại Mỹ nhé. Cảm ơn các bạn. Bye bye.